ở đây có anh nào làm tài xế chạy đường dài không? Nếu có thì các anh đã bao giờ gặp ma hay một hiện tượng nào đó không thể giải thích chưa? Mình sẽ lấy một ví dụ điển hình như trường hợp đáng sợ sau đây. Được biết cảnh quay này được lấy từ một camera giám sát hành trình được lắp đặt trên một chiếc xe đầu kéo ở Monterrey, Mexico. Khi đó đã hơn 3 giờ sáng, người tài xế vẫn điều khiển chiếc xe rất bình thường trên cao tốc, không có bất kỳ một trở ngại hay điều gì bất thường, bởi chính người tài xế lúc bấy giờ đã xác nhận với công ty như vậy. Nhưng những người bảo vệ trong nhóm an ninh của công ty đã xem xét camera hành trình và họ đã phát hiện ra một điều không bình thường như thế này. Lúc bấy giờ ngồi cùng tài xế ở ghế bên cạnh là một người phụ nữ bí ẩn, có một vẻ bề ngoài khác lạ. Làn da của người đó dường như tái xanh, không sức sống. Và kèm theo sự lạnh lẽo đó là bộ quần áo trên người của bà ta rất giống những kiểu đồ quý tộc thời xưa. Điều mà quái vô cùng đáng sợ là mặc dù được báo cáo là bên cạnh người tài xế đang có một người lạ ngồi chung, nhưng người tài xế khẳng định anh không thấy gì ngoài chiếc ghế trống cả. Để chứng minh với người tài xế, những người giám sát an ninh đã gửi đoạn phim ma quái cho anh ta xem. Và cũng chính điều này đã khiến người tài xế vô cùng sợ hãi, bởi anh biết ngồi chung xe với mình chính là một con ma. No, dicen que el vato salió de ahí de Marinela, Monterrey, de una línea que se llama Star. La verdad no sé para dónde iba, pero dice que hay video, nada más que me lo manden, ahí se lo mando. Así que, bueno, dice que fue como a las 2 o 3 de la mañana, que no le creían, que pensaban que el vato andaba bien drogado porque se salió en una recta, hasta que checaron la cámara y ya se dieron cuenta que se le había subido la señora muertita, que traía ropa como de los años 80 y sí, en la foto se le mira. Mình đoán bạn đã quên người đàn ông này. Sau một chuyến đi săn ma bên trong một tòa nhà bỏ hoang, và sau khi trở về nhà, Rand đã trải qua những sự kiện huyền bí đáng sợ xảy ra ngay bên trong ngôi nhà của mình. Đoán rằng một oan hồn nào đó đã theo anh về tận nhà, và vì một lý do nào đó, bây giờ oan hồn kia đã chọn ngôi nhà của anh làm nơi cư trú và thể hiện những sự phá phách không ngừng. Rand nói rằng anh không biết mình có thể chịu đựng được bao lâu nữa. Hiện tại anh đang rất mệt mỏi và đang có ý định rời khỏi ngôi nhà thân thương này. Dự định như vậy, nhưng tình hình tài chính vẫn chưa đủ để anh thực hiện. Nên anh ấy vẫn phải cố gắng từng ngày để sống chung với những hiện tượng ghê rợn đó. Và gần đây nhất trên trang cá nhân của mình, anh ta đã có cập nhật thêm 2 đoạn phim vô cùng đáng sợ khác. Rand cho biết vào một đêm nọ anh đang ngồi trong phòng khách, đột nhiên bên trong nhà bếp vang ra những âm thanh lạ. Và đây là những gì anh đã quay lại sau đó. Ya estás intentando molestar, ¿no? Te puedes manifestar si quieres. No te tengo ningún miedo. Sí, ya sé que estás ahí. Manifiéstate. Một cảnh anh không thể nào biết hay lường trước được những gì sắp xảy ra. Giống như một đêm nọ, lúc bấy giờ đã quá nửa đêm, khung cảnh xung quanh hoàn toàn tĩnh lặng. Bất ngờ những tiếng cộc cộc khô khan vang ra ngay sau khung cửa sổ phòng ngủ của Rand như thế này. Biết chắc những điều đáng sợ đang xảy ra, nên Rand đã dùng điện thoại quay lại. Và đúng như vậy, khi những tiếng gõ cộc cộc vang ra, anh ta đã nhanh chóng kiểm tra bên ngoài, nhưng không có gì cả.
Cho đến khi anh ta nhìn ra xa hơn thì ôi thôi, đập vào mắt anh ta lúc bấy giờ là một hình dáng người phụ nữ áo đen, tóc tai rối bù. Còn gương mặt người đó thì nó trắng bệch như một thây ma, đang đứng xa xa và nhìn đăm đăm vào phòng ngủ của Ran như vậy. ¿Qué es eso, tío? ¿Qué coño es eso? Sau sự kiện kinh hoàng xảy ra lúc nửa đêm này, trên trang cá nhân của Ran, anh còn cập nhật thêm nhiều sự kiện đáng sợ khác. Nếu bạn quan tâm hay muốn xem nhiều hơn, bạn có thể tìm đến đây để xem nha. Vào ngày 25 tháng 7 vừa qua, một cảnh tượng kỳ lạ được quay lại bởi một người đàn ông người Mỹ không rõ danh tính. Anh ta cho biết khi đó đã hơn 11 giờ đêm và trên bầu trời đang kéo một cơn giông có gió rát mạnh. Lúc bấy giờ anh đang đứng trên một con đường ở Texas và ngay trước mặt anh đang xảy ra một sự cố nguy hiểm nhưng thú vị như thế này. Khi đó một đường dây điện đã bị chập bởi những cơn gió cực mạnh kia. Sự cố xảy ra đã khiến hàng loạt cửa hàng bên kia đường mất điện. Nhưng điều đáng bàn luận ở đây là những gì phản chiếu qua camera điện thoại của người đàn ông lúc bấy giờ. Nó có hình dáng rất giống một nhân vật mà người chia sẻ đoạn phim cho rằng đó là một thiên thần. Đoạn phim kỳ lạ đã thu hút hơn 3 triệu lượt xem trên nền tảng TikTok và đa số người xem đều cảm thấy thích thú. Họ không thể nào tin được sự phản chiếu ánh sáng lại có thể tạo ra một hình dáng có một đôi cánh đẹp đến vậy. Và điều khiến họ thích hơn là sự chuyển động nhịp nhàng của đôi cánh hoàn hảo kia.